Cục 749, xử lý vụ yêu tăng Tây Tạng. Tương truyền, tại tự viện Già Mã Vân Đan ở Tây Tạng, có một bọn yêu tăng độc ác, lợi dụng lòng tin của các nữ tín đồ để cưỡng đoạt thân xác thiếu nữ, gây ra cái chết thảm cho 17 cô gái vô tội. Thi thể bị chôn vùi ở bãi tha ma sau chùa. Rốt cuộc, chuyện gì đã xảy ra? Thưa quý vị, hãy cùng tôi vén màn bí ẩn này. Tương truyền, Cục 749 được thành lập vào tháng 9 năm 1974, là một cơ quan tối mật của nhà nước. Mục đích ra đời của Cục 749 là chuyên xử lý những vụ việc kỳ dị xảy ra trong dân gian, mang màu sắc siêu nhiên, cùng những hiện tượng kỳ lạ mà khoa học không thể nào giải thích nổi. Hãy kéo ngay người bạn gan dạ của bạn cùng xem nhé. Cùng bắt đầu hành trình phá án cùng Cục 749. Sự kiện từ hồ sơ bí mật, ẩn sau đó là điều rùng rợn. Hôm nay, hồ sơ chúng ta mở ra mang mã số 198018117. Mật danh: vụ yêu tăng Ấn Độ tại Tây Tạng. Lưu ý, nội dung video chưa được kiểm chứng, thuần túy giải trí. Hãy xem với tinh thần tỉnh táo. Mùa đông năm 1980, trên vùng Tạng khu, những tờ giấy tiền vàng mã trên bãi tha ma bị gió cuốn, dán chặt lên bức tường đỏ loang lổ của tự viện Già Mã Vân Đan. Trong khe tường còn kẹt lại một chiếc băng đầu phai màu của cô gái nào đó. Chân tường, đất đen xì bị xới tung lên, lật lớp mặt ra, lộ ra những mảnh xương trắng vụn vỡ. Đó là dấu vết cuối cùng của những cô gái bị ngôi chùa hoang nuốt chửng. Không ai hay biết điều gì đã xảy ra. Không ai ngờ ngôi chùa đội lốt mật tông kia lại che giấu một bầy yêu tăng từ Ấn Độ lưu lạc tới. Chúng núp bóng nghi lễ song tu để hành hạ và xâm hại các thiếu nữ chưa thành niên. Ngay cả con gái nhà phú hào trong vùng cũng không thoát. Tin tức lan đến tận Bắc Kinh, trực tiếp làm chấn động Cục 749. Phải nói rõ trước một điều, những trò bẩn thỉu của bọn yêu tăng này không hề liên quan gì đến mật tông chính thống. Trong mật tông chính thống, Minh Phi là biểu tượng của trí tuệ, của Phật mẫu, tuyệt nhiên không phải công cụ để luyện tà thuật. Thế nhưng bầy yêu tăng kia đã biến nghi lễ song tu thành tấm màn che cho tội ác. Tiêu chuẩn chọn Minh Phi của chúng vô cùng khắt khe, thậm chí đến mức bệnh hoạn. Tuổi phải từ 16 đến 20. Càng nhỏ tuổi càng được ưa chuộng và bắt buộc phải còn trinh trắng. Ai dám giấu giếm, không chỉ chịu cực hình mà còn bị nguyền rủa bằng chú địa ngục. Nạn nhân của chúng, một nửa là con gái nhà nghèo tín ngưỡng trong vùng, một nửa còn lại là những cô gái từ nội địa, miệng đầy hoài bão. Với câu cửa miệng, thế giới rộng lớn lắm, ta phải ra đi khám phá, rồi lạc vào vùng đất này. Cô con gái phú hào mất tích, vốn lên đây vẽ phong cảnh vào mùa thu năm ngoái, đã bị bọn chúng lấy cớ mời vào chùa để cầu phúc mà bắt cóc đi. Đến nay, sống không thấy mặt, chết không thấy xác. Tại Cục 749, khi tin tình báo tới tay lão hổ mà ai cũng biết tên, ông là cố vấn huyền học kỳ cựu nhất cục, ngồi nhăn mày nghiền ngẫm hồ sơ suốt 3 ngày liền. Phải dẹp sạch bọn yêu tăng này, nhưng không thể đánh cứng. Chùa dựng ngay trên vách vực thẳm, một cửa khó công. Hơn nữa, trong tay bọn chúng còn giam giữ không ít cô gái. Đánh bừa, người vô tội sẽ thiệt mạng. Lúc ấy, nữ đồ đệ 18 tuổi của ông, Trương Huệ Linh bước ra. Huệ Linh mới vào cục được nửa năm, đôi mắt sắc lạnh, trong trẻo, nhưng sâu trong xương tùy ẩn chứa một thứ gan lì khó tả. Cô chủ động xin đi làm nội gián. Con biết tiếng Tạng, con có thể hóa thân thành cô gái tín ngưỡng. Tiêu chuẩn chọn Minh Phi của chúng, con đều đáp ứng đủ. Chẳng ai nỡ để một cô gái vừa tròn 18 tuổi dấn thân vào chỗ hiểm nguy. Nhưng Trương Huệ Linh không lai chuyển. Cô cùng lão hồ bàn bạc kỹ từng chi tiết. Cô sẽ tìm cơ hội để lại dấu hiệu bên trong chùa. Một khi đội hành động nhìn thấy tín hiệu, họ sẽ từ phía sau núi bí mật đột nhập vào. Trước khi lên đường, cô cắt mái tóc dài thành tóc ngắn, rồi khoác lên người bộ tạng phục bạc màu, sờn vai. Trong lòng áo, cô giấu kỹ lá bùa hộ mạnh do lão hồ trao. Đó là tấm bài gỗ đào khắc hoa văn chấn hồn, có thể phá giải một số tà thuật đơn giản, đồng thời dùng để truyền tín hiệu liên lạc. Vậy mà tự viện Già Mã Vân Đan còn u ám hơn cô tưởng. Cổng tam quan nghiêng ngả, siêu vẹo, trước cửa treo những dải phướn kinh phai màu. Gió thổi qua, nghe cứ như tiếng đàn bà khóc than. Trương Huệ Linh cúi thấp đầu, tay nắm chặt sâu chàng hạt rẻ tiền, giả vờ là tín đồ thành kính, bước từng bước vào trong. Vừa đến trước cửa chính điện, hai đệ tử áo cà sa đỏ đã chặn ngay lối vào. Chúng cố tình kéo dài giọng, xin thí chủ dừng bước. Vừa nói, ánh mắt hai tên lại nhanh chóng liếc về phía chiếc vali mà Huệ Linh để ở sân chùa. Chắc chúng đã đoán ngay qua chiếc vali rằng Huệ Linh chắc chắn là khách du lịch từ nơi xa đến.
Huệ Linh đứng trước cửa chính điện. Bên trong tối tăm, u ám. Trong mùi tro nhang đặc quánh, thoang thoảng một thứ mùi tanh tanh, khó đặt tên. Chính giữa trên pháp tọa, ngồi một gã hòa thượng mập mạp, khoác cà sa đỏ thẫm. Gương mặt bóng nhẫy mồ hôi, nhưng ánh mắt lạnh như rắn độc. Đây chính là đầu sọ yêu tăng, Lạc Tang thủ tập. 52 tuổi, tự xưng là Kim Cương Mật Tông của bổn tự. Hắn đưa ánh mắt đảo từ đầu đến chân Trương Huệ Linh, rồi bất ngờ cười. Nụ cười đó mang theo thứ gì đó dâm ô, đen tối. Huệ Linh không vạch trần ngay. Hắn sai đệ tử đưa Huệ Linh vào phòng phụ điện nghỉ ngơi. 3 ngày tiếp theo, Trương Huệ Linh cố tình mỗi ngày đều lên đại điện thắp nhang. Mỗi lần đều đứng hàng đầu tiên, đôi lúc còn lẩm nhẩm vài câu kinh tiếng Tạng đơn giản. Những câu mà cô đã thuộc lòng từ trước. Cô còn nhận ra mỗi buổi chiều tà đều có đệ tử trong chùa khênh những chiếc thùng gỗ từ phía sau núi ra, rồi đổ xuống những hố đất ở bãi tha ma. Thỉnh thoảng từ trong thùng lại rơi ra đồ trang sức của thiếu nữ, như dây buộc tóc hình bướm. Cô còn thấy một cô gái mắt thất thần, hồn xác như đã rời, bị 2 đệ tử lôi đi, khuất vào một mật thất, rồi không bao giờ bước ra nữa. Sáng ngày thứ 4, Lạc Tang thủ tập cuối cùng cũng chủ động tìm đến cô. Nhưng hắn không trực tiếp lên tiếng, mà sai đệ tử chuyển đến một mảnh giấy nhỏ. Trên đó, chữ Tạng viết ngoạch ngoạc, nguyện làm Phật mẫu, đứng ở đây. Cần nhắc lại Phật mẫu ở đây chính là Minh Phi, người được chọn làm lễ vật giống. Trương Huệ Linh siết chặt lòng. Biết rằng vở kịch vẫn phải tiếp tục, cô giả vờ vừa xúc động, vừa run sợ. Cúi đầu lại trước mặt Lạc Tang thủ tập, gật đầu chấp thuận. Lạc Tang rõ ràng rất hài lòng, lập tức quyết định sáng sớm hôm sau sẽ tiến hành nghi lễ quán đỉnh. Đây là bước không thể thiếu để trở thành Minh Phi, cũng là điều Trương Huệ Linh lo sợ nhất. Cô không biết trong nghi lễ đó ẩn chứa bẫy gì đang chờ. Ngày diễn ra nghi lễ, trời chưa kịp sáng, Trương Huệ Linh đã bị 2 nữ đệ tử đánh thức, dẫn đến một gian phòng phụ ẩm thấp, tối tăm. Giữa phòng đặt một chiếc thùng gỗ lớn, đầy ắp nước pha thảo dược, mùi nồng nặc. Các đệ tử trừng trừng nhìn cô lột áo, bước xuống ngâm mình. Suốt quá trình không được nói, không được ngẩng đầu. Cô cảm nhận mùi thảo dược trong nước rất kỳ lạ, lẫn một vị đắng nhẹ thoang thoảng, như thứ thảo mộc khiến người ta mất đi cảnh giác. Cô cố ý làm chậm từng động tác, lén nín thở, giảm tối đa lượng hơi nước hít vào. Tắm xong, đệ tử khoác lên người cô một tấm voan trắng mỏng, gần như trong suốt. Đến giày cũng không được mang, chân trần bước thẳng về phía đại điện. Trong điện đã chật kín đệ tử choàng áo cà sa đỏ thẫm, từng người mặt lạnh như tiền, ánh mắt đổ dồn về phía cô, trừng trừng không chớp, như đang nhìn một thứ đồ vật vô tri vô giác. Lạc Tang thủ tập đứng trước pháp sang, tay nâng một chiếc bát đen bóng, ám khói. Trương Huệ Linh nhận ra ngay, đó là bát Kabbalah, làm từ sọ của một thiếu nữ. Trên miệng bát vẫn còn lớp máu cũ loang lổ, tối sẫm. Lạc Tang bước đến trước mặt cô, không nói lời nào, lập tức nhấc chiếc bát lên, đổ rượu thanh khoa bên trong lên trán cô, rồi tưới thẳng xuống ngực. Bỗng dưng một luồng lạnh buốt truyền qua da thịt, kèm theo mùi tanh của máu. Rõ ràng đây không phải rượu bình thường. Phần còn lại trong bát, hắn đưa thẳng đến miệng Trương Huệ Linh, ánh mắt ép buộc không cho phép từ chối. Trương Huệ Linh biết không thể từ chối. Cô hít một hơi thật sâu, ngửa đầu, nuốt hết phần rượu xuống. Rượu vừa chạm cổ họng, một luồng nóng bừng lao thẳng lên đầu, mặt đỏ ửng lên trong chớp mắt, tim đập loạn nhịp như sắp vỡ tung ra. Ý thức bắt đầu chao đảo. Cô biết trong rượu có thuốc, cắn mạnh đầu lưỡi, cố chịu đựng, dùng cơn đau để giữ lấy tỉnh táo, nhưng bề ngoài phải diễn cho ra vẻ mê man, lơ ngơ. Lạc Tang bắt đầu vòng quanh cô, tụng kinh, giọng khàn đặc, trầm thấp đến giận người, như tiếng vọng trỗi lên từ lòng đất. Các đệ tử cũng râm ran đáp lời. Không khí trong toàn bộ đại điện nặng trịch, ngột ngạt. Tầm nhìn của Trương Huệ Linh bắt đầu nhòe đi, nhưng cô vẫn gắng gượng, chằm chằm quan sát từng cử động của Lạc Tang. Tay trái hắn luôn ấn vào mặt bên của pháp sang, nơi đó hình như có một cơ quan bí ẩn. Các đệ tử lặng lẽ dịch chuyển, dần dần chắn ngang cửa đại điện, như đang bịt kín con đường thoát thân của cô, khổ công chờ đến khi Lạc Tang tụng xong kinh. Trương Huệ Linh tưởng nghi lễ sắp kết thúc, vừa định thở phào thì các đệ tử đột ngột giãn ra, đồng loạt phủ phục xuống sàn, cúi đầu lại về phía pháp sang, miệng réo to những câu tiếng Tạng không ai hiểu nổi, âm thanh ngày càng vang lên dồn dập, như đang triệu gọi một thứ gì đó từ bóng tối. Lạc Tang thủ tập cất chiếc bát Kabbalah, chỉnh lại cà sa, từng bước tiến về phía pháp sang, ánh mắt dục vọng không còn che giấu được nữa. Hắn giơ tay định giật tung tấm voan trên người Trương Huệ Linh. Đúng lúc đó, Trương Huệ Linh bất ngờ đưa tay lên, giả vờ đỡ trán. Những ngón tay kín đáo chạm vào chiếc bài đào mộc lão hổ đã trao. Đó là tín hiệu đã được 2 người ước định từ trước. Một khi chạm vào, có nghĩa là
hành động ngay. Cô nghe thấy tiếng động nhỏ vọng về từ phía sau núi. Đội hành động đã đến rồi. Nhưng Lạc Tang đã nhận ra bất ổn. Hắn chộp mạnh lấy cổ tay Trương Huệ Linh, hét thẳng vào mặt cô, mày không phải tín đồ nào cả. Mày là ai? Trương Huệ Linh không hoảng. Cô mỉm cười, dứt khoát giật mạnh tay khỏi tầm nắm của hắn, lùi lại một bước, giọng trong vắt, tôi đến để bắt tất cả các người. Vừa dứt lời, cửa sổ đại điện đột ngột bị đạp vỡ tung. Đội hành động của cục 749 ảo ạt xông vào. Ánh đèn pin cường độ cao chói vào mắt đám yêu tăng, khiến chúng không thể mở mắt. Lạc Tang lao về phía mật thất, nơi hắn giam giữ những cô gái đang bị khống chế. Nhưng Trương Huệ Linh đã liệu trước. Cô vớ lấy chiếc mõ gỗ bên cạnh, giáng thẳng vào đầu gối Lạc Tang. Yêu tăng đổ sụp xuống sàn, bị các chiến sĩ khống chế tại chỗ. Sau đó, Lão Hồ cùng đồng đội phá cửa mật thất, giải cứu được 5 cô gái. Trong đó có cả cô con gái Phú Thương mất tích lâu nay. Nhưng tất cả các cô gái đều đã bị đầu độc nặng nề, toàn thân thờ ơ vô hồn, cần rất nhiều thời gian mới có thể hồi phục. Ở khu đất hoang phía sau chùa, đội điều tra đào lên 17 thi thể. Mỗi thi thể đều có vết thắt hằn sâu ở cổ tay. Trên quần áo vẫn còn dấu vết của nghi lễ Minh Phi ám ảnh. Hóa ra 17 thiếu nữ này đều từng bị bọn yêu tăng nhân danh chọn Minh Phi để cưỡng bức, hành hạ cho đến chết. Kết thúc điều tra, Lạc Tang thủ tập cùng toàn bộ đệ tử đều là kẻ từ Ấn Độ xâm nhập vào, đã gây ra bao tội ác tày trời với phụ nữ đất này. Cuối cùng không một tên nào thoát được, tất cả đều nhận lấy bản án thích đáng. Ngôi chùa già Ma Vân Đan bị niêm phong, triệt phá hoàn toàn. Chỉ còn lại bức tường đỏ, nơi có những sợi dây tóc vẫn mắc lại, như một chứng nhân câm lặng, nhắc nhở con người về tội ác đã từng ẩn nấp nơi đây. Còn Trương Huệ Linh, từ đó trở thành huyền thoại trong lòng cục 749. Chẳng ai còn dám xem cô là cô gái mới lớn ngây thơ nữa, bởi không phải ai cũng có đủ can đảm để diễn một màn nằm vùng dưới mắt đám yêu tăng với canh bạc sinh tử, dùng chính mình làm mồi nhử, kéo ra ánh sáng 7 yêu tăng đang ẩn sau vỏ bọc mật tông. Hành trình phá án yêu tăng, trả lại bình yên cho người dân đã đến hồi kết. Mong mọi người ủng hộ video hơn. Muốn nghe thêm những câu chuyện như thế này, hãy nhấn thích và đăng ký kênh mọi người nhé. Hẹn gặp lại mọi người ở video kỳ sau.